bà sắp bị chưa? Vậy thôi. Về không về quan trọng không có điều em giao điều vào cái đơn vị Wow. làm đến 4 triệu bắt được công việc là sao cái giải ra 8 triệu bây giờ chẳng là gì. Recruit will be seated for takeoff. Thế nó làm gì? Anh công nhận mình có những quả đóng dấu lượn lờ đi giả mấy cái thông báo bên của sợ mà em bảo scan gửi bố scan gửi cái nếu như sao bảo mật thì những cái bảo mật thì cũng là bảo mật bản thân là vẫn scan gửi cho anh anh làm đôi liên quan đến cái kiểu phải lưu hồ sơ ấy thì hãng phát đừng không được mấy cái của tổng giám đốc gửi cho mình thôi sao ở đây cứ lượn lờ đến mỗi phòng xem nó một tí là hết buổi em nói anh sẽ vào công ty kia để thì thoải mái mà chơi ra luôn nên bình thường mà anh chơi tất cả các nhóm quanh như có Zalo cả tôi sao rất đơn giản mà điện bao nhiêu mình bật và lấy bật không muốn là sao mà mình thấy em nó anh em ở đây không biết có máy bay ở đây đâu anh em đang bảo làm thôi thiệt hại 300 triệu mà cuối cùng nhưng mà thực ra sếp nhà làm cái gì cả thì phải hơn tỷ 300 chả nhẽ là mình chuộc đâu anh là có nhiều kỹ năng nữa ở bên mặt nữa mặt dày thì đúng rồi chuẩn luôn vậy cái tổ này nó đang phát triển liên quan gì đến kiểu chuyện đấy quyền công tác đâu nhỉ lập cái cơ lúc công tác không có mà chúng ta để mà xả hai thằng em cả hai được mà mình đã ở với vợ rồi sao em không phải là đi xe công vụ đâu mà xem mà xe quá đã em đâu bảo em đâu biết quả đông đang ở như thế thì nếu mà chuyện nó đang mình tưởng tượng cái mặt nó thế nào tôi làm nữa không phải tôi anh tưởng về làm đâu rồi để anh em cố gắng và tin tôi anh em cố gắng lên xong rồi chẳng hạn thế không phải không nói với anh bảo không phải không nói mà này để quá
kiến này em làm được, có công cụ để làm, anh không cho làm. Nào đi thôi. Em hay làm cái này được. Anh em phải sợ này, cái kia mình bảo là ông Khánh thì vẫn quản lý của anh là chả gì sợ. Mà nếu như thế thì chỉ có tin anh em. Tại vì anh đi xin việc một người khổ ấy. RB liên quan gì? Thưa quý khách, đèn hiệu cài dây an toàn vừa tắt, nhưng nếu không có việc rời khỏi chỗ ngồi, quý khách vui lòng vẫn cài dây an toàn trong suốt chuyến bay, phòng khi máy bay bay vào khu vực thời tiết nhiễu động. Đây là chuyến bay không hút thuốc. Tất cả các khu vực đều có gắn thiết bị báo khói, bao gồm cả trong phòng vệ sinh. Sau đây chúng tôi sẽ phục vụ các mặt hàng trên chuyến bay như suất ăn, thức uống và quà lưu niệm. Quý khách vui lòng tham